Xin chào các bạn, hôm nay mình làm một món bánh thể theo cái hướng dẫn về cái cách nấu đậu đỏ của tuần trước. Mình dùng cái đậu đỏ đó vào trong cái món bánh ngày hôm nay. Bạn nào mà sống ở Hàn Quốc hoặc là các bạn ở Việt Nam mà vào các chợ Hàn Quốc hoặc là chợ E-Mart thì sẽ thấy cái món bánh này gọi là bánh ma mốt. Phương cũng không biết tại sao mà nó có cái tên này. Đây là món bánh có cái lớp bơ giòn, bên trong có độ bùi của đậu đỏ, béo béo của kem. Nhìn bề ngoài thì các bạn sẽ nghĩ là nó quá ngọt tại vì có quá nhiều nguyên liệu. Phương đã điều chỉnh mọi công thức cũng như là mọi nguyên liệu thành phần để nó hài hòa với nhau. Các bạn yên tâm làm theo công thức của Phương nha. Còn cái tên gọi tại sao gọi là bánh mì ma mốt, tiếng Hàn Quốc gọi là mamosu, thì nó giống như là một cái bánh to đùng giống như con voi ma mút. Bây giờ trước tiên mình vào cái công đoạn làm vỏ bánh. Phương có rất là nhiều video hướng dẫn cách làm những cái dòng bánh dùng men, bánh mì ngọt, bánh mì lạc. Nhưng Phương vẫn phải chia sẻ chi tiết để có những bạn lần đầu tiên bắt tay vào làm thì không bỡ ngỡ. Chất lỏng Phương có 180g gồm phân nửa là nước và phân nửa là sữa. Phương dùng 2 cái trứng gà. Trọng lượng sau khi tách vỏ là 100g, đánh tan và mình chỉ dùng vào trong công thức là 65g trứng. Phương đã có video hướng dẫn rất nhiều về phần trăm hàm lượng chất lỏng trên bột. Phương đố các bạn công thức hôm nay thì có bao nhiêu hàm lượng nước hydration. Các bạn để lại bình luận nha. Đường thì Phương có 60g. 16g đường glucose của Hàn Quốc. Người Hàn Quốc thường hay làm bánh dùng thêm đường glucose để tạo thêm cái độ ẩm cho bánh mềm mại và có màu bóng đẹp. Nếu không có thì các bạn cứ dùng mật ong nha. Nguyên liệu làm bánh hôm nay nếu các bạn có được hết và làm y chang như công thức của Phương thì các bạn sẽ có được một cái phần vỏ bánh rất là ngon, thơm và mềm mại. Phương dùng thêm nữa là bột sữa 12g, mình dùng cái hiệu Nestle. Một số bạn làm bánh thì sợ béo, sợ ngọt, các bạn giảm cái này, giảm cái kia, cuối cùng bánh nó ra khô eo, nở rất là kém rồi hay nhắn tin hỏi Phương là vì sao. Men nở thì Phương sẽ dùng loại men tươi công nghiệp, thì ở bên Phương kiếm được rất là dễ dàng. Mình dùng 15g, nếu không có thì các bạn cứ dùng men khô instant dry yeast là 5 đến 6g. Bột làm bánh mì mình chọn bột có protein cao từ 12 đến 13%. Bột khô hôm nay thì Phương dùng tổng cộng là 370g. Mình dùng cái hiệu này là bột của Ý. Các bạn nào mà sống ở Đức, các bạn phải mua trên Amazon chứ chợ siêu thị Đức không có bán. Bạn nào ở Hàn Quốc thì kiếm mua bột gọi tiếng Hàn gọi là Kangyokbun. 6g muối và 70g bơ lạnh. Bơ và muối mình để sang một bên, chưa cho vào liền nha. Làm bánh thì Phương luôn dùng bơ lạc. Ở bên Đức thì các bạn có thể dùng tất cả các loại bơ, hiệu nào cũng được, hiệu nào cũng ngon. Bây giờ Phương mở máy cho máy chạy tốc độ thấp ở số 2/10 trong vòng 5 phút. Khi bột tương đối quyện hết các phần bột khô thì mình mới rưới từ từ cái phần muối vào. Sau 5 phút Phương sẽ tăng tốc lên số 5/10 và nhồi trong vòng 10 phút. Tùy khả năng ngậm nước của bột cũng như là cái công suất của máy nhồi. Mình có thể cần 2 đến 3 hiệp nhồi, mỗi hiệp cách nhau, thời gian nghỉ là 3 phút. Tốc độ nhồi luôn ở số 4/5/10 chứ các bạn không đi nhanh hơn nha. Bột sẽ từ từ quấn quanh trục, cái thau nhồi nó cũng sạch hơn. Thì các bạn có thể cho bơ. Trong lúc mình cho bơ thì mình cho từng muỗng cà phê, tốc độ chậm. Khi cho hết bơ rồi thì mình có thể tăng tốc lên 4/10. Bột nhồi đạt thì khi cho bơ nó quyện lại với nhau chứ nó không có rã ra. Đối với máy của Phương thì sau khi cho bơ, nhồi thêm 15 phút là đạt. Sau khi bột đạt rồi thì các bạn trở về cái tốc độ số 1, cho nó chạy khoảng chừng thêm 1 phút thì mình lấy bột ra. Bạn nào có kinh nghiệm nhồi bột thì cứ tua nhanh cái khâu này nha. Phương phải nói cho các bạn nào mà chưa có nhiều kinh nghiệm nhồi bột. Thoa bột lên một cái tô hoặc là cái thau gì đó. Sau đó mình gom bột lại thành một cái khối thật là mịn. Cho bột vào mình ủ công đoạn 1. Phương để ở nhiệt độ phòng cho đến khi bột nở gấp đôi. Thời gian nở thì nó phụ thuộc vào cái nơi bạn đang ở, nhiệt độ phòng bao nhiêu. Nhiệt độ phòng bên Phương đang là 22 độ C, Phương cần khoảng 1 tiếng rưỡi. Bây giờ mình sang bước làm cái lớp bơ giòn để phủ lên trên. Trong ngành bánh thì gọi cái lớp này là lớp bơ giòn Sapporo.
Đây là công thức Soporo căn bản, các bạn có thể làm với số lượng nhiều và mình đẩy đông đá dùng dần. Phương có 300g bột mì đa dụng, 30g bột bắp là cái bột các bạn thấy màu vàng vàng á, và 30g tinh bột bắp, 5g bột nổi baking powder. Trộn đều nguyên liệu khô. Bây giờ Phương sang cái phần bơ. Có ở đây là 160g bơ lạc, cho vào đây là 50g bơ đậu phộng, 3g muối. Mình dùng cái phới lòng dầm dầm cho cái phần bơ này nó trộn đều. Tiếp theo là 5g bột sữa, 30g đường glucose Hàn Quốc. Các nguyên liệu này lúc mà làm cái phần bột bánh thì Phương đã có chỉ cho các bạn xem rồi nha. Đường thì mình cho vào đây cũng hơi nhiều, nhưng các bạn nên giữ đừng có giảm vì nó sẽ bớt đi cái độ giòn. 220g đường cát trắng. Sau khi hỗn hợp đã hòa quyện đều với nhau thì Phương cho cái phần trứng gà. Hồi nãy Phương có lấy 65g trứng cho vào phần bột, bây giờ còn lại là 35g. Mình chỉ dùng 25 đến 30g thôi. Nếu tiết cho hết thì nó sẽ hơi bị nhão. Sau khi trộn đều thì bây giờ mình mới cho cái phần bột khô hồi nãy mình đã chuẩn bị sẵn. Trước tiên thì Phương chỉ cho khoảng 1/3 hoặc là 1/2 lượng bột khô thôi. Xới đều thật là từ từ. Tuyệt đối là mình không có dùng tay mình nhồi, khiến cho bột sẽ bị chai cứng. Sau khi không còn thấy bột khô nữa thì Phương sẽ dùng một cái mâm to hơn để mình trộn dễ dàng hơn và không bị văng á. Đây là lượng bột khô còn lại. Đây là phần bột bơ ướt hồi nãy mình đã trộn trước. Thao tác bây giờ là mình sẽ xóc bột lên. Chỉ dùng đầu 10 ngón tay để mình tơi cái phần bột ra. Mình không có nhồi bột lại thành khối nha. Mình có thể chà chà như vậy. Nhìn thì đơn giản nhưng mà để được thành những cái viên bột nhỏ và vụn như vậy thì các bạn cũng phải cần có chút xíu luyện tập và kỹ thuật. Nếu mà trong quá trình làm mềm quá, các bạn có thể cất tạm vào trong tủ lạnh. Sau 10-15 phút mình lấy ra và tiếp tục bầm nó ra. Bây giờ bột đã nở gấp đôi, Phương cho bột ra bàn. Tổng lượng bột là 740g. Các bạn thấy là bột rất là mịn. Các công thức làm bánh mì thì thường có những cái nguyên liệu căn bản, nhưng khi thay đổi hoặc là bổ sung thêm 1-2 nguyên liệu nào đó thì kết cấu bột sẽ rất là khác. Mình sẽ chia làm 8 phần bằng nhau. Mỗi phần sẽ khoảng là 92g. Từng viên bột mình lại vê cho thật là mịn. Có thể vê trên tay nếu các bạn quen, hoặc là để xuống bàn. Vê được cái nào thì mình dùng màng bọc thực phẩm đậy lại để không có bị khô. Cho những viên bột này nghỉ 5 phút trước khi mình cho nhân. Nhân đậu đỏ thì Phương đã có hướng dẫn ở video clip tuần trước. Cách nấu làm sao cho đậu rất là dẻo, mềm, bùi bằng nồi cơm điện. Lượng đậu của công thức lần trước sẽ đủ cho cái công thức bột bánh ngày hôm nay. Sau khi cho bột nghỉ khoảng chừng 5 phút thì mình lấy cái viên bột ra, cán cho nó tương đối mỏng hơn một chút, không cần phải quá mỏng. Lượng đậu Phương dùng cho vào đây là các bạn có thể nhắm chừng khoảng phân nửa lượng bột. Viên bột của mình 92g, Phương cho thêm đậu đỏ. Tổng cái phân lượng của mỗi cái bánh là khoảng 140g. Lặp lại thao tác với các viên bột còn lại, sau đó mình đậy màng bọc thực phẩm và tiếp tục cho những viên bột này nghỉ 10 phút. Phương chuẩn bị 2 cái mâm có lót giấy nướng bánh. Bên dưới mình thoa chút xíu nước để cho cái giấy nướng bánh nó không có xê dịch. Sau 10 phút mình sẽ bắt đầu với cái viên bột đầu tiên. Các bạn làm theo thứ tự, cái nào mình cho nhân trước thì mình sẽ cán trước nha. Rắc chút xíu bột khô. Mình cán theo cái độ dài khoảng 1 gang tay. Cái miếng bột này nó phải mỏng khoảng 5mm. Bề ngang của miếng bột thì khoảng phân nửa gang tay. Trong quá trình cán bạn thấy mình không có cán mỏng hơn được nữa thì mình để cho nó qua một bên, cho nó tạm nghỉ. Sau đó mình quay lại thì cán nó sẽ dễ hơn. Các bạn cũng có thể tạo hình bằng cái cách là cán cho nó hơi dẹt chút xíu. Sau đó tạo cái lõm ở chính giữa. Đó, Phương sẽ chia sẻ thêm. Chứ bánh ma mốt thì thực sự là cái hình dáng của nó phải to hơn cái bánh hôm nay của Phương làm luôn. Tiếp theo là mình đánh tan một cây trứng, không cần cho sữa, và mình phết lên bề mặt bánh, giúp cho tạo độ dính để lát nữa mình phủ cái lớp bơ giòn.
Trước khi mình cho bơ giòn thì Phương dùng một cái nĩa để mình xăm vào những cái lỗ giúp cho bánh không bị phồng tròn trong lúc nướng. Mình sẽ phủ lên mỗi cái phần bánh như vậy là 60 gram bơ giòn. Các bạn có thể cho bơ giòn lên và dùng cái cây cán bột cán cho nó dẹp ra. Nó phải dính trên cái bề mặt bột để nướng không bị rớt xuống nha. Hoặc là bạn có thể cầm từng cái cho thẳng vào cái lớp bơ giòn và mình ịn nó xuống. Nhưng mà cách này thì cầm cái miếng bột lên nó cũng hơi khó khăn, tại vì cái miếng bột của mình nó rất là mềm. Cái phần dư các bạn cất vào tủ đông đá. Mình có thể dùng cái phần bơ giòn này cho các món bánh như là muffin sữa chua Việt Quốc, Phương đã có video hướng dẫn, hoặc là panettone. Sau khi phủ bơ giòn thì mình sẽ đậy màng bọc thực phẩm và ủ cho bột nở lần cuối cùng trước khi mình nướng. Tùy nhiệt độ phòng có thể cần từ 45 phút đến 1 tiếng. Nếu bạn tạo hình tròn thì bạn phải đợi đến khi nào bột nở gấp đôi thì mình mới phết trứng và rắc bơ giòn nha. Bây giờ lò Phương sẵn sàng làm nóng trước 180 độ C. Hai lửa trên dưới không có mở quạt, nhiệt độ là 170 đến 180 độ C tùy lò. 8 viên bột mà Phương chỉ lấy có 6 viên tạo hình ma mút thôi, còn 2 viên thì mình tạo hình tròn. Tùy theo các bạn thích theo cái kiểu dáng nào, nhưng mà ma mút thì mình sẽ làm theo cái hình dáng này nha. Kiểu hình tròn thì nó có cái hình dáng giống như là donut hoặc là bagel. Bột bánh rất là mềm. Vị này Phương đã điều chỉnh để không bị quá ngọt, nhưng vẫn còn đủ độ ẩm cho bánh, cũng như là độ nở của bánh không bị ảnh hưởng. Nếu tạo hình tròn thì như vậy mình có thể thưởng thức được rồi. Nhưng đã gọi là bánh ma mút thì sẽ có một cái lớp mứt mình trét lên. Ở đây Phương dùng mứt bán sẵn trong siêu thị, mứt dâu và mứt khóm. Mứt thơm á các bạn, thì mứt thơm nó có cái độ chua chua. Phương rất thích, nhưng tụi nhỏ thì lại thích mứt dâu. Còn nửa miếng còn lại thì mình sẽ trét kem bơ, hoặc các bạn có thể dùng kem tươi đánh bông. Công thức hôm nay sẽ làm được 4 ổ như vậy, giống như là một cái sandwich kẹp vậy đó. Nhưng do Phương lấy 2 viên bột ra để làm cái dạng hình tròn, cho nên là mình chỉ có được 3 cái ổ ma mút thôi. Món bánh này kết hợp cái độ bùi của đậu, lớp bơ giòn và độ béo của kem, chua chua ngọt của mứt. Phương thấy là nó rất là hài hòa và ngon hơn cả bánh mình ăn ở Hàn Quốc luôn. Có thể là do tại vì bánh vừa ra khỏi lò. Còn ở Hàn Quốc khi các bạn vào tiệm thì không biết là họ đã nướng bánh từ khi nào. Mình có thể bọc màng bọc thực phẩm cho vào tủ đông đá nếu các bạn ăn không hết. Và trước khi ăn mình cứ cho lên ngăn mát, rã đông và nướng lại. Ở bên Đức nó có cái món bánh gọi là Streuselbrot, nó cũng giống như ma mút, nhưng mà người Đức họ làm khô queo cứng ngắc các bạn. Phương hy vọng rằng các bạn thích cái món bánh này và làm thử cho gia đình nha. Chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần.